chào các bạn yêu hoa lan ha. Thì hôm nay sẵn dịp mình có một cái cây lan Captiva, sẵn tiện mình sẽ trồng nó vào cái chậu to hơn. Thì mình sẽ làm cái video hướng dẫn cho mấy bạn. Thì Captiva thì nói chung là rất dễ trồng, mấy bạn trồng kiểu gì nó cũng sống được hết. Nhưng mà quan trọng nhất là trồng như thế nào để cho cây lan của chúng ta phát triển nhanh và tốt nhất có thể. Đó mới là một vấn đề quan trọng. Captiva thì cách trồng nó khác với hồ điệp, khác với ngọc điểm Vanda. Tại vì nó ưa ẩm nhưng mà nó không có chịu ngập nước, cũng giống như hồ điệp. Nhưng mà so với giữa hai lần tưới á, thì cái giá hệ của nó tốt nhất là mấy bạn phải để cho cái giá hệ nó khô xong mấy bạn mới tưới tiếp. Và mình cũng xin nói luôn những cái lưu ý mà đối với những cái dòng lan mà có cái giả hành to to giống vậy nè, giống như là Thủy Tiên rồi đó các bạn. Đây là những cái chỗ mà dự trữ nước, thì cách trồng của nó và cách chăm sóc nó sẽ khác nhau. Thì giờ mình sẽ tiến hành mình trồng. Trong lúc trồng thì mình sẽ phân tích từng cái chi tiết, những cái điểm lưu ý nào mà khi chúng ta trồng cây Captiva này khi mới mua về, để mấy bạn cùng xem cách trồng và tham khảo những cái điểm lưu ý đó luôn ha. Đây bạn, đây là điển hình như là đây là một cái cây lan Captiva. Khi mà mấy bạn mua trên mạng về thì mấy bạn nhìn nè, người ta trồng ở trong đây toàn là sơ dừa băm nhuyễn. Thì trồng lan thì nó có những cái giá thể chung chung giống nhau thôi, sơ dừa, vỏ hông, thân củi hoặc là đất nung. Thì khi mấy bạn trồng á, đây mấy bạn thấy rong rêu lên rất là nhiều đúng không? Bây giờ mình sẽ tiến hành lấy cái giá thể này ra để cho mấy bạn mình vừa tiến hành vừa trồng vừa nói luôn cho các bạn tham khảo nha. Khi mình lấy ra thì cũng lấy bình thường thôi bạn, tránh hạn chế bị đứt những cái rễ nhiều quá. Captiva thì nó là cái thân cái thân này nè bạn, thân này nè, nó trữ nước rất là nhiều nên bình thường hồ điệp thì mỗi ngày mấy bạn mỗi tưới. Còn Captiva này thì mấy bạn không cần phải tưới mỗi ngày, phải 2-3 ngày mấy bạn tưới một lần, hoặc là khi mà cái giá thể nó bị khô á, thì mấy bạn tưới. Captiva này á, nó hồ điệp lan hồ điệp là số 1, là lan Captiva là số 2 ha, bởi vì cái mặt hoa của nó rất là đẹp. Nhưng mà có cái điểm yếu của nó là cái hoa nó nở nó mau tàn hơn hồ điệp rất là nhiều, nó chỉ được khoảng 2 tuần là nó sẽ tàn, khoảng 14-15 ngày đó nó sẽ tàn. Captiva thì có rất là nhiều loại. Cái này cái loại của mình á, là loại một lá phía trên này nè bạn nè, các bạn thấy cái cây của nó một cái lá trên này nè, thì bông nó sẽ to hơn và đẹp hơn. Nhưng mà cái mặt bông của nó thì ít hơn cái loại hai lá phía trên đây, thì bông nó nhỏ hơn, nhưng mà nó nhiều bông hơn. Loại một lá này thì khi mà nó trổ bông thì nó chỉ được khoảng 1-2 bông thôi. Còn cái loại mà hai lá thì nó nhiều bông hơn. Thì mấy bạn đừng có cắt rễ như quá nhiều, cũng như những cái dòng lan khác mà khi mấy bạn cắt rễ quá nhiều á thì nó sẽ rất là lâu bắt lại và nó dễ bị mất sức. Có một số bạn ở trên mạng hướng dẫn là cắt hết rễ và treo lên giống như ngọc điểm á, thì cách trồng đó vẫn được, tùy theo cái mỗi người thôi. Còn của mình thì mình không có cắt ngọc điểm đâu, mình cũng không có cắt luôn. Hồ điệp mình cũng chừa lại nữa. Mấy bạn thấy cái hồ điệp này không, đây rất là tốt, trồng khoảng được đâu đó khoảng 5 tháng đó các bạn. Đây những cái rong rêu này nè, lưu ý mấy bạn là nên lấy vỏ ra ha, nếu tốt nhất là nên bỏ ra hết. Tại vì những cái rong rêu này á, nó sẽ hút những cái chất dinh dưỡng, những cái phân bón mà chúng ta bón vào cho cây lan. Các bạn nên bỏ ra hết cho mình, nếu được thì bỏ thật là kỹ để không cho nó nhảy lại. Trong một thời gian lâu thì nó sẽ nhảy lại, nhưng mà lúc đó thì cây lan của chúng ta nó rễ của nó sẽ nhiều rồi, thì lúc đó thì nó sẽ hút được chất dinh dưỡng mạnh, nó không sợ những cái rong rêu này nó ấy ha. Đối với những cây lan mà bị hối bộ rễ ít thì mấy bạn nói chung là mấy bạn chừa lại rễ tối đa cho mình nha. Đây
những cái giá hệ dính trong cái rễ này á, thì các bạn nên để luôn, đừng có nên bỏ, chỉ nên cắt một số cái rễ bị hư của nó thôi. Và mình lưu ý mấy bạn khi trồng á, khi mà trồng xong á thì đừng có nên tưới nước nha, đừng nên tưới nước liền các bạn. Đây thì mình sẽ trồng nó vào một cái chậu có đường kính là 18. Lăng Captiva thì nó ưa ẩm nhưng mà nó không có chịu động nước nhiều, nên các bạn sẽ bỏ ở cái phần dưới của cái chậu á, những cái loại giá thể loại to ha, giống như than củi cũng được, hoặc là sơ dừa nhưng mà loại to, hoặc là mấy bạn bỏ mót cũng được. Mục đích của bỏ cái loại to xuống dưới là để cho cái bộ rễ, cái phần đáy của nó lúc nào cũng được thông thoáng, là cái nhất. Cái thứ hai là nó thoát nước tốt hơn. Đây thì mấy bạn cứ canh làm sao mà cái phần gốc này nè nó cao hơn cái thành chậu tí xíu ha, khoảng 2 cm là được, giống như thế này là được ha. Thì hôm nay mình sẽ mình sẽ xen kẽ chung với cái sơ dừa với cái vỏ thông và một ít than củi ở phía dưới. Mấy bạn không cần phải trồng ở mép về đâu, mấy bạn cứ trồng ngay chính giữa cho mình, để cho cái cây lan khi mà nó nhảy con nó sẽ nhảy đều qua hết xung quanh cái chậu. Có một số bạn nói là trồng ở dưới rìa và đưa những cái chồi non nó đâm vào phía trong, thì nói chung trồng cách nào cũng được, thì mình không thích trồng như vậy. Mình trồng cho nếu mà nó có nhảy con hay là như vậy sẽ nhảy đều hết cái giá thể của mình, hết cái chậu của mình, thì lúc đó cái cây lan của chúng ta sẽ nhìn nó sẽ đẹp hơn. Mấy bạn lưu ý chỉ những cái giá thể mà trồng lan á, thì lúc nào mấy bạn mua về trước khi trồng mấy bạn cũng phải ngâm nước và rửa thật sạch với nhiều nước, rửa cho nào nước nó trong rồi thôi. Than củi, sơ dừa hay là vỏ thông gì cũng vậy, mấy bạn cũng ngâm nước hết nha. Tại vì mấy bạn tại vì không biết mấy bạn có biết không, chứ mình mỗi lần mình rửa những cái giá thể này nè, giống như vỏ thông này nè, rửa nó ra cái nước rất ghê. Này vỏ thông mình mua là vỏ thông đã xử lý rồi đó nha, vỏ thông đã gọt cạnh nè, nhưng mà nó vẫn ra cái nước rất là đen đỏ kịch, dòm rất ghê. Khi mấy bạn trồng như cái giá thể to ở đây và giá thể nhỏ ở trên đây nè, thì khi mà bỏ vô như thế này rồi thì các bạn nên dỗ nó cho nó giãn cái này, phần này xuống tí xíu ha. Đó. Và khi cái rễ nó cao hơn khoảng 2 cm, cao hơn cái miền chậu khoảng 2 cm nè, nếu mà có cái dến rừng này á, thì các bạn cứ bỏ xung quanh tí xíu, bớt thôi nha các bạn, để cho nó giữ cái độ ẩm thôi, đừng có bỏ nhiều quá, để mà khi chúng ta tưới á, thì nó sẽ giữ ẩm cho cái gốc lan của mình. Bỏ ở mấy ngoài xa cái rễ nó ra tí xíu, giống như thế này, cho nó hở ở trong ra tí xíu, thì cái rễ của nó đấy, các bạn bỏ vô như thế này là được ha. Nhớ dỗ cho những cái giá thể nhỏ ở trên nó rẽ xuống tí xíu nha các bạn. Đó mấy bạn thấy không, rất là đơn giản và đẹp. Cái này là chưa xong đâu nha các bạn, còn một bước rất là quan trọng mà mấy bạn hay gặp phải. Đây các bạn thấy nè, cái cây lan của chúng ta nó chưa có được cứng cáp. Đây là một cái điểm rất là dễ sai lầm, làm cho cái cây lan của mấy bạn nó chậm phát triển và chậm bắt rễ. Chúng ta sẽ dùng những cái thanh để mà cố định cái cây lan của chúng ta cứng lại, giống như ngọc điểm hôm bữa mình chia sẻ, mình trồng mình có chia sẻ cho các bạn đó, rất là cứng nè, gió không hề bị lung lay. Đó là một điểm rất là quan trọng. Đây, sau khi mình trồng được như thế này rồi á, đối với những cái chậu này thì nó có những cái thanh để mà mình kẹp những cái thanh cố định vào thì nó tiện. Còn những cái chậu mà không có
thì các bạn cứ làm bằng cách nào đó, khoan lỗ hay là làm gì đó mà miễn sao mà cố định cho cái cây lan của chúng ta thì chắc chắn là được, không có bị lung lay bởi trời gió là ok ha. Mấy bạn có thể dùng những cọng dây gút hay là những cọng dây mềm á, đừng có dùng dây dải nha, dây dải nó thấm nước á, những loại dây mà thấm nước thì chúng ta không nên dùng, hoặc là những cái kẹp như thế này. Nói chung là dùng cái gì vẫn được, chúng ta sẽ cố định cái cây lan của chúng ta không cho nó lung lay là được ha. Thì mình sẽ dùng một cọng dây gút để mình cố định cái cây lan của mình lại. Đây, mấy bạn bó chặt xuống như thế này luôn, bó vòng xuống phía dưới cái viền đó, các bạn siết lại thì nó sẽ cứng thôi. Nói chung chúng ta dùng bất cứ cái phương pháp nào cũng được, miễn sao cái cây lan của chúng ta nó cứng là được ha. Đấy, là thấy nó cứng hơn nè, thấy không? Ghi chặt vô cho nó siết xuống đó. Lưu ý là không dùng dây dải nha, không dùng dây thấm nước đó các bạn. Đây, sau khi mình trồng xong rồi đó các bạn, rất đơn giản và nhanh ha. Rồi cuộc sống vật mình cũng chia sẻ tí xíu cái kinh nghiệm trồng lan, đặc biệt hôm nay chia sẻ cái dòng lan Captiva. Nếu các bạn thấy hay thì hãy cho mình xin một like ha, một đăng ký kênh để ủng hộ kênh, ủng hộ tinh thần cho mình. Rồi nếu mà mấy bạn thấy có ý kiến nào, mấy bạn có kinh nghiệm á, có ý kiến nào khác á, thì hãy comment bên dưới video để cho mình cũng như mấy bạn khác, mấy bạn mới tập chơi lan á, có thêm tí kinh nghiệm nha. Rồi hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Chào tạm biệt các bạn.